Kính thưa các đồng chí lãnh đạo và nhân dân Cuba yêu quý, kính thưa quý vị và tất cả các bạn. Queridos compañeros, dirigentes, pueblo de Cuba, honorables invitados y amigos. Ở thời khắc vô cùng đau thương và xúc động này, một lần nữa tôi xin chuyển đến lãnh đạo, nhân dân Cuba anh em và đặc biệt là gia quyến của đồng chí Fidel Castro lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất của lãnh đạo và toàn thể nhân dân Việt Nam. En este momento de infinito dolor y profunda conmoción, quiero una vez más transmitir al hermano pueblo de Cuba y a sus dirigentes, y en especial a los familiares del compañero Fidel Castro, las más sinceras y profundas condolencias de parte de la dirección y de todo el pueblo vietnamitas. Đồng chí Fidel Castro qua đời, Đảng Cộng sản Cuba, nhà nước và nhân dân Cuba anh em mất đi vị lãnh tụ lịch sử và huyền thoại. Phong trào Cộng sản và cách mạng quốc tế mất đi một nhà lãnh đạo kiên cường, quả cảm và dày dặn kinh nghiệm. Đảng Cộng sản, nhà nước và nhân dân Việt Nam mất đi một người đồng chí, người anh em chiến đấu vô cùng thân thiết và gần gũi. Con la partida del compañero Fidel Castro, el partido, el Estado y el hermano pueblo cubano han perdido a su líder histórico y legendario. Los movimientos comunistas y revolucionarios internacionales han perdido a un firme, audaz y experimentado dirigente. El Partido Comunista, el Estado y el pueblo de Vietnam han perdido a un muy entrañable, querido compañero y hermano combatiente. Trong giờ phút đau thương vô hạn này, chúng tôi xin bày tỏ niềm tin sắt đá rằng những người Cộng sản và nhân dân Cuba anh em tiếp tục đoàn kết dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba quang vinh do đồng chí Raúl Castro đứng đầu nhất định sẽ thực hiện thành công những di huấn và tư tưởng vĩ đại của đồng chí Fidel, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền và xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên đất nước Cuba tự do và tươi đẹp. En este momento de infinito dolor, queremos expresar nuestra absoluta certeza de que los comunistas cubanos y su heroico pueblo continuarán unidos bajo la dirección de su glorioso partido, que hoy encabeza el compañero Raúl Castro, que de seguro consumarán victoriosamente el gran legado y el pensamiento del compañero Fidel, con la firme defensa de la independencia y la soberanía y la construcción exitosa del socialismo en su Cuba libre y hermosa. Những người Việt Nam chúng tôi luôn khắc sâu trong trái tim mình câu nói bất hủ của đồng chí Fidel. Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Nosotros, los vietnamitas, llevamos siempre grabado en el corazón la frase inmortal que el compañero Fidel nos dedicó. Por Vietnam, Cuba está dispuesta a dar hasta su propia sangre. Và tại thời khắc thiêng liêng này, chúng tôi một lần nữa xin khẳng định tình đoàn kết chiến đấu kiên định trước sau như một với người Cộng sản và anh em Cuba anh em. Y en este sagrado momento reafirmamos una vez más nuestra firme e invariable solidaridad combativa con los comunistas cubanos y con nuestro hermano pueblo de Cuba. Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng đồng chí Fidel sẽ sống mãi trong sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba anh hùng và trong trái tim của các dân tộc anh em trên toàn thế giới. Tenemos plena confianza en que el compañero Fidel vivirá eternamente en la justa causa de la revolución del heroico pueblo cubano y en el corazón de los pueblos hermanos de todo el mundo. Kính thưa đồng chí Fidel, xin tiễn biệt đồng chí, người anh em vô cùng thân thiết và quý mến về nơi an nghỉ vĩnh hằng. Querido Fidel, hasta siempre compañero, hermano tan entrañable, descansa en paz. Viva Cuba, viva Fidel. Viva.